Một lần nữa xin kính mời quý vị trong một tràng pháo tay để đón chào Hội Đồng Hương Bắc Ninh qua nhạc phẩm ca múa Tơ Hồng với sự trình bày của ca sĩ Búp Lê và Phạm Đăng Phương. Hàng năm cứ vào ngày 13 tháng Giêng âm lịch, tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, một lễ hội văn hóa có tên là Hội Linh được tổ chức rất quy mô với sự tham dự riêng năm nay vào khoảng 100.000 người từ khắp nơi trên thế giới. Họ kéo về đồi Linh không những để tham dự các lễ nghi văn hóa cổ truyền, các trò chơi dân gian như đấu vật, đánh đu, đánh cờ và nhất là được nghe hát quan họ giao duyên. Những nam nữ hát quan họ được gọi là liền anh và liền chị. Trang phục quan họ của liền anh là áo dài the, của liền chị là mớ 3 mớ 7, có nghĩa là các liền chị có thể mặc 3 hay 7 lớp áo dài lồng lên nhau, bên trong thì mặc yếm và áo cánh. Ngày nay trên thực tế các liền chị thường là mặc mớ 3. Trong dịp Tết Bính Thân vừa qua, liền anh Phạm Đăng Phương và liền chị Búp Lê mà quý vị sẽ gặp sau đây đã về Tiên Du Bắc Ninh tham dự lễ hội để đích thực cảm nhận được không khí Tết vui nhộn của Hội Liêm. Và hôm nay họ cùng với tất cả các liền anh liền chị thuộc Ban Văn nghệ Bắc Ninh Nam California sẽ đem không khí Hội Liêm về đây với quý vị qua nhạc cảnh Tơ Hồng. Xin quý vị cho một tràng pháo tay để nồng nhiệt chào đón Ban Văn nghệ Bắc Ninh Nam California. Anh đến quê em, nơi đây có dòng sông cầu. Dự ngày Hội Liêm anh đã hứa khi xưa, vượt bao đèo cao bao suối sâu, nắng mưa gió sương anh không ngại, chỉ mong gặp em người em gái hát câu dân ca. Người ở đừng để nhớ thương anh phải đi tìm. Và hôm nay vào ngày Hội Liêm gặp lại em vẫn như xưa. Vào Hội Liêm em mặc áo thê, chân đi guốc mộc, đội nón quay theo em bước qua cầu, hát câu quan họ chung tình làm đôi, hát câu quan họ chung tình làm đôi. Dạng dừa xanh soi bóng nước quanh năm, từng đêm dưới ánh trăng, gái trai xanh vai vui thanh bình, vắng trên dòng kênh giọng ai hát con sáo sang sông. Rồi sao số lòng em yêu ơi, về quê anh nhé. Mùa gió lên con nước vơi đầy, một con sông ngày đông đến
bên trong một lều tranh ta sống trăm năm. Về cùng nhau chia buồn rất vui, chung tay xây mộng, mộng ước bấy lâu nay quá mong chờ. Cảm ơn tơ hồng cho mình gặp nhau, cảm ơn tơ hồng sẽ mình thành đôi. Vào hồi lim em mặc áo the, chân đi guốc mộc, đội nón quay thao em bước qua cầu, hát câu quan họ chung tình làm đôi. Cảm ơn tơ hồng sẽ mình thành đôi. Ca sĩ Bút Lê và Phạm Quang Phương cùng với hội đồng hương Bắc Định xin cảm ơn quý vị. Đây là những nét đặc biệt của văn hóa Việt Nam mà Hội Đồng Hương Bắc Ninh đã đem lại cho chúng ta.